Hello mọi người, mình là Bunny Slam đây. Như ở trên tiêu đề và đoạn intro ban đầu thì mọi người cũng chắc đã biết là hôm nay tớ sẽ quay trở lại với vô vàn loại slam mới. Đó chính là slam K-pop và slam PUBG. Loại slam K-pop thì có hai loại nhé. Một là loại slam Blackpink và loại slam của BT21. Và đây là slam PUBG. Chúng ta cùng vào video thôi nào. Khoan, trước khi bắt đầu video thì các bạn nhớ ấn like, share và subscribe kênh của mình nhé. Và đây là loại slam đầu tiên, chắc hẳn các bạn sẽ rất là thích. Đây là slam BT21. Ở đây chúng tớ có 8 nhân vật nhé. Và bây giờ tớ sẽ lấy một mẫu thử để chơi nha. Loại slam này cực kỳ là đặc luôn nhá. Và rất là trong nữa. Ở clip này thì các bạn slam kia là vẫn chưa được dẻo đâu. Tại vì mình muốn làm cứng để khi các bạn nhận ấy thì sẽ không bị chảy ra. Slam BT21 này được trang trí về một cái charm cực kỳ và cực kỳ nhiều kim tuyến, rất là đáng yêu nữa. Và màu chúng tớ trộn rất nhiều màu nhau, như màu hồng, màu tím này. Cực kỳ là xinh luôn. Bây giờ tớ sẽ rắc thêm một chút kim tuyến nữa nhé. Và giá của loại slam này sẽ là 95.000 một hộp nhé. Giá này đắt hơn mọi khi vì charm này nhập cũng khá là đắt rồi. Các bạn nào muốn mua hàng thì hãy ấn vào phần mô tả và ấn vào cái link mình ở bên dưới nhé. Chúng mình chỉ bán trên web thôi. Và Insta của chúng mình cũng sẽ để ở bên dưới nha. Cực kỳ là trong luôn. Nhưng mà cũng chưa được dẻo lắm tại vì mình làm cứng ấy. Và khi các bạn nhận hàng sẽ cực kỳ là trong và dẻo. Ok, chuyển sang slam tiếp theo nào. Tiếp theo chúng ta có slam Blackpink. Đây là loại slam Avalanche. Và loại Avalanche này là Avalanche màu trắng nhá. Và đây là cái slam nữa. Thì tất cả các loại charm ở trong slam lần restock lần này thì sẽ đều là ngẫu nhiên hết nhá. Bây giờ chúng ta sẽ cùng chơi thử một hộp nào. Mùi cực kỳ thơm luôn. Tất cả clear lần này thì đều có mùi đào hết nhá. Charm của 4 thành viên Blackpink này. Charm cực kỳ yêu luôn. Các bạn nào đã chơi chất clear của mình rồi thì chắc hẳn cũng sẽ biết là clear bên mình cực kỳ dẻo nhá. Chẳng qua đây là mình làm cứng thôi. Có những cái kim tuyến sao rất là đẹp. Và mùi cực kỳ thơm luôn ý. Tới lúc nào phải mở hộp ra phải ngửi hít hà mấy lần mới chịu được. Trang trí bằng những cái cốm, cái ngôi sao này, fishbowl nữa. Giá của các loại slam mình sẽ để ở phần bên dưới màn hình một chỗ khung này nhá. Tiếp tục đây là slam Blackpink đây, nhưng đây ở loại Cossy nhá. Thì các charm đây sẽ được dán bên ngoài, tại vì mình không muốn để bên trong thì không thì slam sẽ che mất phần charm ấy thì sẽ không đẹp nữa. Wow, mùi cực kỳ thơm luôn ý. Đây là mùi dâu nhá. Tất cả Cossy lần này đều là mùi dâu hết. Bây giờ tôi sẽ lấy bóc cái charm này ra. Slam này được trang trí bởi các cốm unicorn này, kim tuyến giấy và cả phong trăng nữa. Kim tuyến đây là một màu
kiểu dạng như màu ombre hồng với cả trắng ấy. Cực kỳ dẻo luôn, đặc kỳ. Đã từng chơi chất glossy của shop thì chắc hẳn là sẽ biết chất lượng như nào nhá. Bóp bong bóng cực kỳ đã. Có đáng yêu không hả các cậu? Cực kỳ xinh luôn. Bạn nào thích thì hãy order nhanh nhá. Tại vì số lượng cực kỳ ít thôi, mà không nhanh là sẽ bị mua hết đó. Charm Blackpink cực kỳ là đáng yêu luôn ấy. Thật sự là tớ phải tìm mãi mới được có thể tìm ra được cái charm này. Mùi cực kỳ thơm luôn. Cảm giác như kiểu đang ngửi một cái bánh ngọt, mùi dâu ấy. Chất slam cực kỳ đặc và dẻo. Tiếp đến là Slam PUBG đây, dành cho những ai mà mê game này giống như tớ vậy. Tớ cực kỳ thích game này luôn. Đây là mũ này, đây là cái chảo này, và đây là ba lô ba nữa, và có cả súng. Các loại charm của Slam này mà khi giao hàng thì cũng sẽ là ngẫu nhiên nhá. Và bây giờ mình chơi thử loại Slam này nào. Đây là loại Cloud Slam nhá. Cloud Slam của chúng tớ được làm từ Snow Wonder 100% luôn. Bạn nào muốn xem lại clip Snow Wonder thì các cậu hãy vào kênh của tớ và xem nhá. Mùi cực kỳ thơm luôn, và không hề bị rơi tiết nhá. Slam này được trang trí với các kim tuyến ngôi sao này, kim tuyến thành trái tim, và cả những màu xanh nữa. Các cậu thấy tơi không? Cực kỳ tơi luôn. Tại vì đây là được làm bằng tuyết Snow Wonder mà. Mùi thì siêu thơm, không hề bị rơi tuyết nhá. Rơi cũng rất là đẹp và nhanh. Cực kỳ bông và tơi. Không mua là hơi phí đấy các cậu ạ. Shop tớ vẫn luôn bán Snow Wonder nhá, và cả bán xỉ nữa. Bạn nào muốn xem lại thì nhớ vào kênh tớ nha. Có clip riêng về Snow Wonder đó. Ngày restock sẽ vào là ngày 25 tháng 11 nhá. Tức nghĩa là vào ngày Chủ nhật đó. Các cậu nhớ xem hết video nha. Vì ở cuối video tớ sẽ có một phần quà dành cho tất cả đơn hàng. Vậy là cũng đã hết video này rồi, và đây là phần quà đặc biệt dành cho tất cả các bạn nào mua hàng nhé. Đó chính là ảnh của idol K-pop. Đơn hàng sẽ được tặng một cái ảnh idol K-pop và một túi Borax mini ấy nhá. Cảm ơn các bạn đã xem video này. Nhớ ấn like, share và subscribe kênh của mình nhé. Tạm biệt các bạn, bye bye.